Xin kính chào quý vị và các bạn. Tôi đang đứng cạnh một chiếc xe đến từ Trung Quốc có tên là GAC M8 Master. Và phiên bản này có giá là 2 tỷ 199 triệu đồng. Đây là một chiếc xe MPV cỡ lớn. Còn với mức giá 2,2 tỷ thì cũng chưa gọi là xe hạng sang như kiểu Alphard hay gì đó. Thì ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng khám phá một chiếc xe MPV đến từ Trung Quốc, từ thương hiệu hoàn toàn mới tại thị trường Việt Nam. Đó chính là GAC Moto. Thì chúng ta có thể thấy là cái phần thiết kế ngoại thất của M8 Master này, phiên bản gần như là duy nhất tại Việt Nam trong 3 phiên bản là GL Master, GT Master và GX Master, có giá là 2 tỷ 199 triệu. Thì cái phần thiết kế này đâu đó người ta sẽ dễ dàng hình dung đến một chiếc xe khá là tên tuổi ở trong phân khúc MPV hạng sang cỡ lớn. Đó chính là chiếc Toyota Alphard có giá tới hơn 4 tỷ đồng, tức là gấp đôi chiếc xe này. Vậy thì với mức giá này rẻ hơn một nửa, thương hiệu cũng đến từ Trung Quốc, thì GAC M8 Master có gì? Thì ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng khám phá. Đó là cái dải cụm đèn phía trước này, hoàn toàn là LED, nhìn nó rất hầm hố. Cái phần cái cản trước này mọi người thấy đâu đó thấy ở Alphard. Rồi cái lưới tản nhiệt này nữa, người ta hình dung tới một chiếc Alphard hơn là một chiếc GAC G8. Nhưng với giá bán thì chúng ta sẽ tốt nhất là nên khám phá bên trong nội thất trước để xem chiếc xe này nó đặc biệt đến như thế nào. Đây thì bây giờ bên tôi đang ngồi ở bên trong khoang lái của chiếc GAC M8. Một cái cụm yên ngựa này, cái sự nó ấn tượng. Thì vì lý do ở trong khu vực triển lãm nên là có thể là cái phần chìa khóa thì để an toàn nên là ban tổ chức sẽ không để ở đây. Như vậy chúng ta sẽ hình dung như một chiếc gọi là iPad cỡ lớn này, màn hình rất lớn, cảm ứng rồi. Tuy nhiên thì vẫn có những cái phím vật lý. Tôi khá là thích cái việc thiết kế gọi là song hành như thế này, cả cảm ứng cả vật lý. Đây là phần gọi là để cho điều khiển cái cụm điều hòa auto này, 2 vùng này. Phần này là phần sạc không dây nhé mọi người, sạc không dây. Có lẽ điểm nhấn đây là cái cần số gọi là pha lê gì đó rất là đẹp. Đầu tiên là xoay này, đó đúng là những pháp sư Trung Hoa họ thiết kế, họ làm thì ối giời ôi luôn. Đó, logo GAC bọc da. Đây là nút bấm P đỗ xe này. Đấy, còn cần số điện tử này, RND chúng ta sẽ đẩy lên trên. Nút Start Stop Engine được đặt ở đây. Thì chúng ta cũng nghĩ đến Lexus. Lexus họ cũng đặt Start Stop Engine ở đây. Drive Mode đây. Đấy, cần gạt Drive Mode. Ở đây, cam này, 360 này. Hỗ trợ đỗ xe này, phanh tay điện tử Auto Hold. Bên này chắc chắn là 2 hộc để nước rồi. Một cái bệ tì tay rất lớn, không quá sâu. Và thậm chí là dành cho ghế phía sau cũng có 2 hộc để nước và làm mát luôn nhé. Có cả chế độ làm mát. Vì chiếc xe này không bật điện, thế nên là rất là xin lỗi mọi người khi mà không mở cái cửa sổ trời. Cái này không gọi là toàn cảnh, tức là cửa sổ trời dành cho phía trước, dành cho người lái thì sẽ ở đây. Và dành cho ông chủ ở phía sau thì lát nữa chúng ta sẽ ra khu vực phía sau dành cho ông chủ. Đây, một cái gương chiếu hậu. Nếu được, tôi nghĩ là sẽ là gương chiếu hậu kiểu kỹ thuật số, có camera. Đó, có camera. Phần này táp lô này, mọi người nhìn này, đúng master luôn, đúng đẳng cấp. Ông chủ họ, những pháp sư Trung Hoa họ thiết kế GAC này 2 tỷ 2, nhìn rất đẹp. Tất nhiên là có sự copy, có sự sao chép chắc chắn rồi. Chúng ta sẽ thấy đâu đó Lexus, đâu đó Toyota Alphard ở trên chiếc xe này. Nhưng phải nói là họ hoàn thiện rất là tốt. Cột A thì cũng tương tự như chiếc Alphard, tôi cũng đã có dịp sử dụng rồi. Đây là hệ thống camera sensor kết hợp cùng ADAS, trong cái hệ thống gọi là camera phía trước là ADAS hỗ trợ lái xe. Cốp điện này. Tất nhiên rồi, một chiếc xe 2 tỷ 2 ở Trung Quốc thì tất cả đều là rất option. Bây giờ cái điều mà chúng ta quan tâm là sẽ nhìn cái phần không gian này. Thì cũng thiết kế như chiếc Alphard. Chúng ta có thể rất nhiều cách mở cửa từ chìa khóa, mở cửa từ vị trí của người lái đây. Bấm open, close, cái này cho bên trái bên phải. Đó, các bạn có thể nhìn sau đó. Cái tốc độ mở khá là nhanh. Mở này, mọi người nhìn này, chạy rất là nhanh. Tôi nghĩ là nhanh hơn so với bình thường. Đóng này. Đó.
Bên này thì cũng vậy, cũng được khiến ở bên này nó tương tự như vậy. Ở vị trí gọi là sườn ghế phía trước thì cũng có các cái phím điều khiển dành cho người phía sau. Ví dụ ông chủ muốn điều khiển cái ghế này tiến lên ngả như nào đấy, tiến lên tịnh tiến, lùi xuống này, phần ghế ra mọi người thấy ý này. Rồi ôi nó đẹp, phải nói là nó đẹp, nó kết hợp giữa, đây là da thuộc này, đó, có làm mát ghế, có sưởi ghế luôn. Hệ thống âm thanh thì chắc là phải hẹn mọi người dịp khác, bởi vì nó liên quan đến bản quyền nên là chúng tôi cũng không thể bật hệ thống âm thanh để mọi người nghe. Bây giờ tôi sẽ ra phía sau, mọi người giữ nguyên góc máy này để ra phía sau để ngồi trên chiếc xe GAC M8. Vâng, tôi sẽ ngồi ở vị trí này. Tại sao lại ngồi vị trí này? Là vị trí này là dành cho hai vị trí ghế VIP nhất trên xe, dành cho ông chủ. Và xin phép mọi người là tôi sẽ bước lên cái không gian này. Đấy, mọi người thấy không? Tịnh tiến lên xuống bằng điện. Và muốn cái không gian lớn hơn thì chúng ta lại điều khiển ghế này tiến lên phía trước. Đó. Đây, có một cái bàn làm việc. Đặt một cái máy tính lên đây, máy tính bảng, máy laptop, một MacBook làm việc ở đây, dành cho vị trí của ông chủ, vị trí của người trả tiền. Còn đây là không gian mọi người thì nhìn thấy là cửa sổ trời dành cho hàng ghế thứ hai và ghế thứ ba cũng đóng mở đây. Ở vị trí này ông chủ đóng mở cửa bên này. Đây mà tôi làm cho mọi người nhìn luôn này. Close. Đó. Tuy nhiên chiếc xe này sử dụng rèm chạy bằng cơm. Rồi thì bây giờ tôi sẽ để cái vị trí này và đi vào hàng ghế thứ ba để xem là nó có thực sự thoải mái như một chiếc xe gọi là MPV cỡ lớn như là Kia Carnival. Một chiếc xe mà tôi đã từng trải nghiệm và thấy khá là ấn tượng với cái vị trí, thậm chí là ghế có thể dịch sang bên này để mở rộng không gian lối đi cho hành khách. Đây, tôi đang ngồi ở hàng ghế thứ ba trên chiếc xe MPV cỡ lớn của GAC. Thì ở đây thậm chí hàng ghế thứ ba có cả bệ tì tay này, dành cho hai người nếu mà ngồi với cấu hình là 222. Còn chiếc xe này có thể chở đến 7 người. Rồi, bây giờ thì chúng ta trải nghiệm nhanh mà, chúng ta sẽ đi ra cốp phía sau để xem là cái không gian để cốp có thể đủ để cho một fly khoảng 4-5 người đi chơi golf để đồ như nào. Đó, chúng ta sẽ ra phía sau. Đây là không gian phía sau, mọi người thể nhìn thấy Master M8 GAC. Đèn phanh rất là lớn này. Cái dài dài, tạo cái sự điểm nhấn liên lạc khi mà đi về đêm. Đây là cốp. Vì đây là cái xe rất là lớn nên là cái khoảng giác cốp rất là dài mọi người thấy. Không gian này, chứa đồ thì có thể nâng hạ hoặc để cái vị trí rộng hơn để không gian để đâu đó tôi nghĩ đặt được cả 1, 2, 3, 4 đến 5 bộ golf cho một fly chơi với nhau. Đây là bộ gọi là vá lốp thì chẳng hạn, thì chúng ta sẽ cùng kiểm tra bên trong này có gì. Đây, máy bơm này. Và ở dưới đây có một chỗ nữa lại để được rất là nhiều đồ nữa. Tức là chúng ta sẽ có 2 tầng để đồ. Khi mà không cái vị trí mà cần nó không lăn qua lăn lại thì chúng ta để ở trên, lăn qua lăn lại vật tròn chúng ta để ở dưới. Đó. Và đương nhiên rồi, cái xe này cũng có cái chức năng là cốp điện. Như vậy thì chúng ta vừa có một cái vòng trải nghiệm nhanh một chiếc xe MPV đến từ Trung Quốc là GAC M8 có giá 2 tỷ 199 triệu đồng. Rất nhiều trang bị, độ hoàn thiện cũng khá ổn. Thì một chiếc xe mà đến một thương hiệu rất mới như GAC với giá 2,2 tỷ đồng thì cũng là một cái rào cản đối với phần lớn khách hàng. Cá nhân tôi đánh giá thì với một số khách hàng, thậm chí một cái tập khách hàng nhỏ, khi mà họ đã có đủ đầy các cái giải sản phẩm từ phổ thông đến trung cao cấp thì việc bỏ ra một
số tiền với họ không phải quá lớn và họ cũng không quan tâm lắm về thương hiệu, thì đây cũng có thể là một cái mảnh đất nho nhỏ thôi dành cho GAC M8. Và các bạn hãy chia sẻ quan điểm của mình với chúng tôi về chiếc xe MPV cỡ lớn này đến từ Trung Quốc, GAC M8 phiên bản 2 tỷ 199 triệu đồng. Cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình của chúng tôi. Xin chào và hẹn gặp lại.